Nếu luật pháp Chúa không làm sự tôi thích, ắt tôi đã bị diệt vong trong con 환난. 주의 말씀의 법이 나의 즐거움이 되지 아니하였더라면 내가 내 고난 중에 멸망하였으리라. Tôi chẳng hề quên gìn nhiều mối Chúa, vì nhờ đó Chúa làm cho tôi được sống. 내가 주의 말씀의 법도들을 영원히 잊지 아니하오니 주께서 이것들 때문에 나를 살게 하심이나이다. Tôi thuộc về Chúa, xin hãy cứu tôi, vì tôi tìm kiếm các giềng mối Chúa. 나는 주의 것이오니 나를 구원하소서. 내가 주의 법도들만을 찾았나이다. Amen. Bây giờ chúng ta cùng nhau đứng lên và hát bắt đầu lễ thờ phượng Chúa chào đón ngày Tết hôm nay. 다 함께 일어나서 예배를 시작 찬양을 드리겠습니다. Chẳng đến ai, con khát khao ở bên Ngài, đấng nhân từ, đấng xót thương lòng con hướng lên nơi Cha. Chính tay Ngài này, ngay tại thế giờ này, trọn tình yêu của con dâng Cha đời đời. Thờ phượng Cha với tấm lòng, thờ con về bên Cha. Dù con ở nơi phương nào, thờ phượng Cha với tấm lòng, hướng về ngôi Ngài. Tâm con đời đời trong Ngài đấng thánh khiết. Con khát khao chẳng đến Ngài, con khát khao ở bên Ngài, đấng nhân từ, đấng xót thương lòng con hướng lên nơi Cha. Chính tay Ngài này, ngay tại khi giờ này, trong tình yêu của con dâng Cha đời đời. Con khát khao con đến Ngài, con khát khao ở bên Ngài, đấng nhân từ, đấng xót thương lòng con hướng lên nơi Cha. Chính tay nơi này, ngay tại thế giờ này, trong tình yêu của con
ta cùng nhau xác nhận đức tin của chúng ta bằng bài điều các sứ đồ chúng ta. 함께 사도신경으로 우리의 신앙을 고백하도록 하겠습니다. Tôi tin Đức Chúa Trời toàn năng và Cha là đứng nhìn ngồi trời đất. Tôi tin Giêsu Christ là con độc sanh của Đức Chúa Trời và Chúa chúng ta. Ngài được thay dựng bởi Thánh Linh, sinh bởi nữ đồng trinh Mary, chịu thương khó dưới tay Pontius Pilate, bị đóng đinh trên thập tự giá, chịu chết và chôn. Ngài xuống ốc phủ đến ngày thứ ba, Ngài từ kẻ chết sống lại. Ngài thăng thiên ngồi bên hữu Đức Chúa Trời toàn năng là Cha. Từ đó Ngài sẽ trở lại để xét toán kẻ sống và kẻ chết. Tôi tin Thánh Linh, tôi tin hội thánh phổ thông, sự cảm thông của Thánh Đạo, sự tha tội, sự sống lại của thân thể và sự sống đời đời. Amen. Bây giờ là chúng ta cùng nhau ngày đến cùng tinh thần Chúa là cây yêu thương của chúng con. Chúa ơi, tôi cảm ơn Chúa. Hôm nay là ngày đầu năm 2023. Xin Chúa thương xót, xin Chúa tha tội cho mỗi anh chị em của chúng con. Chúa ơi, bước sang năm mới, xin Chúa hãy hướng dẫn chúng con về trong sự khôn ngoan, trong sự dẫn dắt của Chúa. Xin Chúa hãy soi sáng linh hồn của mỗi người của chúng con. Chúa ơi, con cảm ơn Ngài thì giờ này chúng con nghe lời Chúa qua sự hướng dẫn của mục sư. Xin Chúa cũng ban phước cho ông mục sư để nói lời Chúa cho chúng con. Con cảm ơn Ngài. Thì giờ này con nhân danh Chúa Giêsu xin Chúa hãy chúc phước cho một nhóm hội thánh ở đây cũng như tất cả các con. Con cảm ơn Chúa. Con nhân danh Chúa Giêsu Nazareth. Amen. Mùa xuân đến cũng là người dâng đến cho Cha kính yêu, ngày xuân tháng tươi như là đóa hoa, tròn nguồn năm luôn phương hạnh và cùng đời con nước may mắn. Người sẽ chúc ta nguyện lớn này, Thiên Chúa giúp con hàng ngày. Trời ơi xin con hát lên, có Chúa như xuân mãi trong con. Trời ơi con xin chúc con, có Chúa bên con vui mừng hoài. Dù gian tốt cho vẫn đi cùng, Ngài dẫn lối chúng con hoài. Dù tháng năm dẫn trôi mãi Giêsu còn hoài. Bầu trời mây xanh ngút ngàn và ngàn hoa như đón chào. Mùa xuân đến trong ơn Chúa ban, mùa xuân đến với muôn người biết ơn. Tình trời như mây ngút ngàn, tình Ngài từ đại dương lai lắm. Nguyện Chúa mãi mãi đưa hoài, con hôn vâng Cha trọn đời. Trời ơi con xin hát lên, có Chúa như xuân mãi trong con. Trời ơi con xin chúc con, có Chúa bên con vui mừng hoài. Dù dòng tố Chúa vẫn đi cùng, Ngài dẫn lối chúng con hoài. Dù tháng năm dẫn trôi mãi Giêsu còn hoài. Trời ơi con xin hát lên, có Chúa như xuân mãi trong con. Trời ơi con xin chúc con, có Chúa bên con vui mừng hoài. Dù dòng tố Chúa vẫn đi cùng, Ngài dẫn lối chúng con hoài. Dù tháng năm dẫn trôi mãi Giêsu còn hoài. Amen.
đang về trên phố xuân múa ca thật vui. Xuân mang nhiều yêu hoa, xuân ngát hương cho đời. Xuân nhẹ nhàng tươi mới, dáng xuân tuyệt vời. Xuân đong đầy yêu thương mang đến cho muôn người. Chúa đang cứ về yêu thương nhân gian, ban cho muôn dân bốn mùa yêu thương. Hàng người đúng thu sang đông đã chờ bước ngõ, lạnh lùng không bao lâu Chúa đã mang xuân về. Xuân không còn hẹn, xuân đến bên cạnh tôi. Xuân đâu rồi trên sân trong nắng mai tươi cười. Ôi tuyệt vời Thiên Chúa đấng mang xuân về, cho mừng người an vui giữa thế gian bộn bề. Chúc Tết trao câu yêu thương, ta yêu nhau hơn như Ngài yêu ta. Trong niềm tin trung kiên ta tôn thờ chúng ta, một mùa xuân an vui ta chung nhau an lành. Chúc ta cứ về yêu thương nhân gian, ban cho muôn dân bốn mùa yêu thương. Hạ vừa đi thu sang đông đã chờ trước ngõ, lạnh lùng không bao lâu Chúa đã mang xuân về. Chúc Tết trao câu yêu thương, ta yêu nhau hơn như Ngài yêu ta. Chọn niềm tin trung kiên ta tôn thờ chúng ta, một mùa xuân an vui ta chung nhau an lành. Chẳng lòng con Chúa ơi ngày giờ này, chẳng lòng con để con không xa Ngài. Chẳng lòng con Chúa ơi ngày giờ này, chẳng lòng con để con say mê Ngài. Vừng con vươn lên khỏi chốn tôi tăm tuyệt vọng, vừng con vươn lên khỏi nghi sợ và sầu não, thì con sẽ hát chúc tan ngợi tên danh Chúa. Xin thần linh đến chạm vào tâm con Chúa ơi. Chạm lòng con Chúa ơi ngày giờ này, chạm lòng con để con luôn tin Ngài. Chạm lòng con Chúa ơi ngày giờ này, chạm lòng con để con luôn yêu Ngài. Vừng con vươn lên khỏi chốn tôi tăm tuyệt vọng, vừng con vươn lên khỏi nghi sợ và sầu não, thì con sẽ hát chúc tan ngợi khen danh Chúa. Xin thần linh đến chạm vào tâm con Chúa ơi. Xin Chúa chạm vào tâm chúng con, thánh linh của Ngài ban đầu đẩy phước xuống chúng con để chúng con có niềm tin vào Ngài, để cho từng ngày từng giờ và sang từng năm. Sau năm mới chúng con đặt niềm tin vào Ngài và chúng con luôn đi theo Ngài luôn luôn và mãi mãi. Amen.
con Chúa ơi ngay giờ này, chạm lòng con để con luôn tìm Ngài. Chạm lòng con Chúa ơi ngay giờ này, chạm lòng con để con luôn yêu Ngài. Vững con vươn lên khỏi chốn tôi tăng tuyệt vọng, vững con vươn lên khỏi nghi sợ và sao não, thì con sẽ hát chúc tán ngợi khen danh Chúa. Xin thần linh đến chạm vào tâm con Chúa ơi. Vững con vươn lên khỏi chốn tôi tăng tuyệt vọng, vững con vươn lên khỏi nghi sợ và sao não, thì con sẽ hát chúc tán ngợi khen danh Chúa. Xin thần linh đến chạm vào tâm con Chúa ơi. Xin thần linh đến chạm vào tâm con Chúa ơi. Cảm tạ ơn Chúa, thì giờ này ngày đầu tiên của năm 2023, chúng con ở tại nơi đây và chúng con ở trong cái ngày để chúc tháng ngày của những lời ca tiếng hát, cùng những lời chia sẻ của mục sư, cùng những lời cầu nguyện của chúng con ngay từ giờ này. Xin Chúa chứng giám cho lòng thành của chúng con, tâm của chúng con, để chúng con có thể hướng về Ngài luôn luôn mãi mãi, và xin Chúa chạm lòng chúng con luôn luôn mãi mãi. Con cầu nguyện nhân danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Con trở lại rồi, chúng ta dâng lên Chúa lời làm chứng về ơn điển của Chúa trong một tuần qua đời vừa qua. Cô ai muốn làm chứng về ơn điển của Chúa trong một tuần vừa qua hay không? 지금은 하나님이 주신 은혜를 나누는 시간입니다. Em tên là Lê Văn Thành. 제 이름은 레반탄입니다. Em xin làm chứng về cái bản thân của em trong những ngày mà em vắng mặt ở trong hội thánh để trở về Việt Nam. 교회에 오지 못하고 설날 동안 고향에 갔다 왔는데 그날 동안 있었던 은혜를 나누려고 합니다. Khi mà trở về Việt Nam thì em rất là lo lắng về chuyện ở gia đình. 가정 문제 때문에 가정이 걱정이 돼서 베트남에 갔을 때 자꾸 걱정했습니다. Em rất là lo lắng khi mà về Việt Nam, bởi vì ở Việt Nam thì không có nhiều hội thánh, và những con người ở Việt Nam thì luôn luôn sống theo cuộc sống thế gian. 베트남에 돌아가면 고향에 교회가 전혀 없고 예수님 믿는 사람이 전혀 없기 때문에 자신의 믿음이 연약해 돼서 사람들을 따라갈까봐 걱정을 많이 했습니다. Bởi vì em là một con người rất là yếu đuối, cho nên là em rất là sợ bị cám dỗ. vì 당신은 이제 믿은 지 얼마 되지 않아서 믿음이 연약하기 때문에 사람들이 자기를 유혹하거나 할 때 그 시험을 뿌리칠 강한 믿음이 없다고 생각했기 때문입니다. Cho nên là em rất là ngại tiếp xúc với những cái người bạn cũ ngày xưa. Bởi vì những người đó thì ngày xưa thì chúng em chơi với nhau rất là thân. Nhưng mà những người đó thì người ta lúc trước thì những người đó đi theo cuộc sống ở thế gian thường hay là rất là dễ phạm tội theo những cái điều răn của Chúa. 예전에 예수님을 믿기 전에 자기가 친하게 지내면서 같이 어울려 다니면서 막 세상의 안 좋은 문화를 따랐던 그 친구들이 여전히 그 삶을 살고 그곳에 있기 때문에 그 친구들을 만나는 것이 너무나 두려웠습니다. 과거의 옛 자아로 돌아갈까봐 겁이 났습니다. Đối với những người anh em trong gia đình thì em rất là dễ dàng chia sẻ lời của Chúa và hướng dẫn những người trong gia đình đi theo đạo. 우리 가족 안에 형제 자매들에게는 예수님의 복음을 전하고 주님을 믿도록 하는 것은 그다지 어렵지 않았습니다. Những người bạn thân trước của em thì em rất là ngại gặp người ta, bởi vì những người đó thì nếu như mà mình gặp người ta ngày xưa em đi chơi thì rất là dễ bị phạm tội ngày xưa. Còn bây giờ mình gặp người ta nhưng mà người ta hay uống rượu rồi hay chửi thề, hay rất là làm những cái điều rất là
dễ phạm tội cho nên là em không dám tiếp xúc ạ. 예전에 탕씨가 예수님을 믿기 전에는 다른 베트남 사람들하고 똑같이 어울려 다니면서 술 마시고 욕하고 그 음주 가무를 계속 즐겼기 때문에 자신의 예수님 때문에 지금 자신이 변했는데 예전에 그 모습을 하고 있는 그 친구들을 만나는 것은 너무나 두려웠습니다. Em cũng cảm tạ ơn Chúa vì em khi em về Việt Nam 2 tuần thì em không có bị dấp phạm những cái tội lỗi, những cái điều răn mà Chúa đã dạy cho em. Em rất là cảm tạ ơn Chúa vì điều đó. 2주 동안 베트남 간 사이에 아무런 제약을 예전에 자신의 제약을 다시금 번호하지 않도록 지켜주신 하나님의 은혜를 찬양합니다. Em cũng cảm tạ ơn Chúa về một điều nữa là em đã được nói chuyện với gia đình về lời của Chúa và em đã gửi tặng cho em gái của em một cái quyển kinh thánh của Chúa và em dặn em gái của em là hãy cố gắng đọc kinh thánh. 감사합니다. 이번에 동생에게, 여동생에게 복음을 전하고 성경책을 한 권 전했습니다. 여동생이 복음을 받아들였고 성경책을 열심히 읽겠다고 약속했다고 합니다. Và em rất cảm tạ ơn Chúa về một điều nữa là anh của vợ em tuần rồi đã tiếp nhận Chúa. Em rất là cảm tạ điều đó và cũng nhờ ơn của vợ em để cho tất cả gia đình của bên em và gia đình của bên vợ em đều tiếp nhận Chúa. 그리고 얼마 전에 또 처형? 부인의 형님, 처형께서도 예수님을 믿고 영접 기도를 하고 복음을 믿고 주님을 따르기로 결단하였습니다. Em cũng cảm tạ ơn Chúa vì một năm vừa rồi thì Chúa ban cho gia đình em có những, mặc dù là có những cái chuyện không vui và những cái điều rất là vui, nhưng mà em rất là cảm tạ ơn Chúa về những điều mà Chúa đã ban cho em để chúng em biết được cái ý muốn của Chúa dành cho em và gia đình em và những người ở trên thế giới này nữa. 네. 올 한 해 동안 하나님 우리 가정에 사실 안 좋은 일도 많이 일어났습니다. 하지만 하나님께서 그 와중에도 기쁜 일을 허락하여 주셔서 지금까지 우리를 하나님의 뜻대로 인도하여 주셔서 감사드립니다. Cảm Chúa. Em nói tiếng Anh thì con nói tiếng Việt nào? Con em muốn chia sẻ ân điển của Chúa nữa hay không? Em Linh có hay không? Hưng, Hoan, Cường. 제가 하나님 은혜를 감사하겠습니다. Bây giờ cô sẽ chia sẻ ân điển của Chúa và cô sẽ làm chứng ân điển của Chúa. 이 교회가 작년 5월에 개척을 하게 되었고 7월에 창립 예배를 드렸습니다. Hồi tháng này được xây dựng tháng 5 năm ngoái và được lễ công Chúa xây dựng thì vào tháng 7. Lúc đó thì không có nhiều người, chỉ có là ông bà Thời Ly và cô và gia đình em Thành. Thế thì cô một mình rất vất vả. Mở ông Thành hướng dẫn phiên dịch. Nhưng mà bây giờ thì thế nào? Cô em Phương chăm sóc chức vụ chịu trách nhiệm ông Thành và những thiết bị, và em Hoan thì tăng trách nhiệm về tài chính hội thánh, và em Hưng thì tăng chịu trách nhiệm về ẩm thực hội thánh, và em Thành thì trách nhiệm về nhóm hội thánh thánh. Em Linh thì cũng tham dự nhóm cầu nguyện. 근데 지금은 처음에 교회 개척됐을 때는 선교사님 한 가정하고 이선대 선교사님 가정이랑 저랑 이제 방금 간증했던 탄이랑 사람이 3명밖에 없었어요. 3명, 4명. 그래서 혼자 찬양 인도하고 혼자 기도하고 혼자 통역하고 다 했는데 지금은 그 형제가 찬양과 음향수사를 맡아주고 있고 환자매가 재정과 헌금을 맡아주고 있고 흥자매가 음식 요리를 맡아주고 있고 방금 간증했던 탄 형제가 성경 공부를 맡아주고 있고 또 부인 링자매가 기도를 함께 해주고 있습니다. Bây giờ hội thánh không có nhiều người nhất, nhiều người rồi. Trước mặt chúng ta thì ít người nhưng trước mặt Chúa thì nhiều. 사람의 눈에는 우리 교회가 사람이 부족한 것 같지만 하나님의 눈에는 충분하십니다. Và một điều nữa,
Hôm nay tháng này gia đình em Thành Linh thông báo là xin lỗi không đến nhà thờ được, nhưng mà gia đình em Thành Linh chiến thắng rồi, chiến thắng sự cám dỗ của ma quỷ rồi. Đến hội thánh này đó là ân điển của Chúa. 오늘 아침에 내반 탕씨 가정이 오늘 교회 못 올 것 같다고 연락이 왔었는데 그 마귀의 시험을 이기고 이렇게 오늘 도착했습니다. Đó là ân điển của Chúa, 하나님의 은혜입니다. Hôm nay tất cả anh chị em hội thánh đến thờ phượng Chúa trước mặt Chúa rồi nhận nghiệp ngày Tết. Đó là một ân điển của Chúa. 오늘 설날 첫날에 모든 가족들이 다 이곳에 모여서 예배할 수 있는 게 그것이 바로 은혜입니다. Cảm tạ Chúa. Bây giờ chúng ta cùng nhau đọc Kinh Thánh. Khi Abram được 99 tuổi thì Đức Giê-hô-va hiện đến cùng ngươi và phán rằng: ta là Đức Chúa Trời toàn năng, ngươi hãy đi ở trước mặt ta là một người trọn vẹn. 아브라함이 99세 때 여호와께서 아브라함에게 나타나서 그에게 이르시되 나는 전능한 하나님이라 너는 내 앞에서 행하여 완전하라. Ta sẽ lập giao ước cùng ngươi, làm cho dòng dõi ngươi thêm nhiều quá bội. 내가 내 언약을 너와 나 사이에 두어 너를 크게 번성하게 하리니 하시니 Abram bèn sấp mình xuống đất. Đức Chúa Trời phán cùng người rằng: này, phần ta đây, ta đã lập giao ước cùng ngươi, vậy ngươi sẽ trở lên tổ phụ của nhiều dân tộc. 아브라함이 엎드렸더니 하나님이 그에게 말씀하여 이르시되 보라 내 언약이 너와 함께 있으니 너는 여러 민족의 아버지가 될지라. Thiên hạ chẳng còn gọi ngươi là Abram nữa, nhưng tên ngươi sẽ là Abraham, vì ta đặt ngươi làm tổ phụ của nhiều dân tộc. 이제 후로는 내 이름을 아브라함이라 하지 아니하고 아브라함이라 하리니 이는 내가 너를 여러 민족의 아버지가 되게 하리라. Ta sẽ làm cho ngươi sanh sản rất nhiều, làm cho ngươi thành nhiều nước, và các vua sẽ do nơi ngươi mà ra. 내가 너로 심히 번성하게 하리니 내가 내게서 민족들이 나게 하며 왕들이 내게로부터 나오리라. Ta sẽ lập giao ước cùng ngươi và cùng hậu tự ngươi trải qua các đời, ấy là giao ước đời đời, hầu cho ta làm Đức Chúa Trời của ngươi và của dòng dõi ngươi. 내가 내 언약을 나와 너 및 내 대대 후손 사이에 세워서 영원한 언약을 삼고 너와 내 후손의 하나님이 되리라. 같이 한번 인사 한번 다시 한번 할까요? chúng ta 안녕하세요. cùng nhau chào đón Trung Năm Mai. 안녕하세요. 안녕하세요. 아까 새해 복 많이 받으세요. Chúc mừng năm mới các bạn. Chúc hạnh phúc cho các bạn. 오늘 말씀은 Lời Chúa hôm nay là 창세기 17장입니다. Sáng-thế-ký đoạn 17. 앞서 원래 제가 2주 전에 왔었잖아요. 그때 같은 말씀이에요. 같은 한 말씀이었거든요. Hôm nay lời Chúa là thực tiếp theo hai tuần trước. 그래서 좀 길어서 말씀을 잘라서 이 두 번째 같은 말씀으로 나누게 됩니다. Hôm nay là phần thứ hai lời Chúa hai tuần trước. 그리고 오늘 말씀 제목은 하나님이 만난 아브라함이 만난 하나님입니다. Chủ đề ngày hôm nay là Abraham đã gặp Đức Chúa Trời. 아멘. Amen. 이 하나님을 이 시간 여러분들이 만나는 그러한 시간이 되기를 축원드립니다. Chúc mỗi người ở đây cũng được gặp Chúa trực tiếp như Abraham đã gặp Chúa. 기도하고 시작하겠습니다. Bây giờ chúng ta cùng nhau cầu nguyện. 하나님 아버지, Chúa ơi, 이 시간 저희들이 다 모여서 ở đây chúng ta đến đây để gặp Chúa. 첫날부터 Hôm nay là ngày Tết. 주님께 예배드리게 도와주셔서 감사합니다. Cảm tạ Chúa, Chúa hướng được chúng con đến đây để thờ phượng Chúa vào ngày 시간 1 tháng 1. 드리는 예배가 하나님 앞에 들려지게 도와주시고 Xin Chúa nhường lấy sự thờ phượng Chúa của chúng ta hết lòng. 이 예배를 통하여서 Thông qua sự thờ phượng Chúa 제 ngày hôm nay, 마음이 새롭게 되게 도와주시고 xin Chúa làm cho chúng ta trở nên mới, 은혜가 되고 믿음이 되는 được hạnh phúc,
놀라운 축복의 시간 되게 주님께 축복해 주시기를 간절하게 기도드립니다. Xung quanh cầu nguyện 아브라함이 만난 그 하나님이 우리의 하나님이 되게 주님 축복하여 주시옵소서. Xin Chúa làm cho chúng con cũng được gặp Chúa như Abraham đã gặp Chúa. 이 시간 이 하나님이 나의 하나님이 될 수 있도록 주님께서 축복하여 주시기를 간절하게 기도드립니다. Xin Chúa làm cho con được gặp 예수님의 Chúa 이름으로 trực tiếp. 기도드렸습니다. Con cầu nguyện nhân danh Chúa Jesus Christ. Amen. 아멘. Amen. 같이 다 같이 한 목소리로 창세기 17장 1절을 한번 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc câu 1 một lần nữa. Một thầy bác khi Abraham được làm 아브라함이 99세 때 tin Đức Giê-hô-va 여호와께서 아브라함에게 나타나서 그에게 이르시되 ta là Đức Chúa Trời toàn năng. 나는 전능한 하나님이라 너는 내 앞에서 행하여 완전하라. người trọn vẹn. Amen. 아멘. 베트남으로 다시 한번 읽어보겠습니다. 시작. Khi Abraham được 99 tuổi thì Đức Giê-hô-va hiện đến cùng người và phán rằng ta là Đức Chúa Trời toàn năng, ngươi hãy đi ở trước mặt ta là một người trọn vẹn. Amen. 아멘. 새해 복 많이 받으시기를 바랍니다. Chúc năm mươi. 제가 남아공에 있을 때 예배를 이 바깥에서 한 3년 이상을 드린 적이 있어요. Khi tôi ở nước châu Phi thì lúc đó đã thờ phụng Chúa ở ngoài trong 3 năm, 텐트 예배를 드렸어요. thờ phụng Chúa ở trại 거의 3년 이상이거든요. hơn 3 năm. 그럼 밖에서 예배를 드리면 Khi mà thờ phụng Chúa ở ngoài thì 비가 올 때가 있습니다. có khi trời mưa. 특히 남아공은 이 자연재해가 없기 때문에 그쪽에는 자연재해가 없고 지진도 없습니다. 그리고 태풍도 없습니다. Ở châu Phi thì không có tai nạn tự nhiên, không có cơn bão, không có 그렇지만 nhưng 좀 폭풍이 불 때가 많아요. nhiều khi có cơn bão. 그런데도 3년 한 반 이상을 예배를 드렸는데 Nhưng trong hoàn cảnh đó, ông có thể thờ phụng Chúa ở ngoài được. 예배를 드리지 못한 적이 한 번도 없었습니다. Không có một ngày nào mà không thể thờ phụng Chúa được. 비가 와도 Dù trời mưa, 예배를 드릴 시간 11시, 우리 남아공에서는 보통 11시, 9시 반부터 한 11시까지 드리거든요. bình thường người châu Phi thờ phụng Chúa từ lúc 9 giờ 30 phút đến 11 giờ. 비가 오다가도 그 시간 되면 다 그칩니다. Nhưng mà tốt là một phép là 그런데 trong trời mưa, 폭풍이 불 때는 bắt đầu thờ phụng Chúa thì 여러 tại mùa. 번 있었어요. Có một ngày mà có cơn bão. 그러면 텐트를 잡고 여러 사람들이 날아가지 않게 잡고 예배를 드렸습니다. Lúc đó mỗi người cầm giữ chắc chắn chạy không bị hư trong thờ phụng Chúa. 그래도 예배를 한 번도 드리지 않은 적이 없었습니다. Trong 3 năm không có một ngày mà không thờ phụng Chúa. 제법 사람들이 많이 왔었거든요. Lúc đó có nhiều người đến thờ phụng Chúa. 이렇게 아름다운 이 성전에서 예배드리는 그런 환경은 남아공에서 그렇게 흔하지 않습니다. Hoàn cảnh tốt đẹp như vậy thì ở châu Phi không có. 아마 베트남도 도시를 제외하고는 비슷한 상황이라 생각되거든요. Ở Việt Nam, ở nông thôn thì cũng không có nhiều người thân như thế. 특별히 오늘 음력 새해를 맞아서 여러분들과 같이 예배를 드리게 되어서 감사하게 됩니다. Tôi rất vui có thể thờ phụng Chúa với các bạn ở đây nhân ngày Tết. Amen. 그래서 그 시간을 통해서 하나님께서 진짜 예배를 받으시는 하나님을 체험하게 됩니다. Trong giờ thờ phụng Chúa, dù có hoàn cảnh thế nào, chúng ta có thể được kinh nghiệm hạnh phúc lớn lao của Chúa. 남아공은 한국하고 한 7시간 차이 나는데 한국이 빠르죠? 7시간이 빠르죠? Hàn Quốc thì sớm 7 tiếng, sớm hơn 7 tiếng đồng hồ sớm hơn châu Phi. 그를 통해서 예배가 얼마나 중요한지 선교를 통하여서 깊이 체험하였습니다. Khi ông ở châu Phi thì ông đã kinh nghiệm sự thờ phụng Chúa rất là quan trọng và quý báu. 메신저가 되면 성령님께서
예배 가운데 운행하시는 그런 것을 느끼게 되거든요. Con cũng có thể cảm thấy Đức Thánh những hoạt động nặng nề trong giờ thờ phượng Chúa. 아멘. Amen. 아멘. 아멘. 그래서 한 번씩 보면 제가 이 예배 가운데 말씀을 선포하고 그 치유를 선포하고 그럴 때가 많습니다. 왜냐하면 성령님께서 그런 마음을 주시기 때문입니다. Trong thờ phượng Chúa, con rất muốn phán lời Chúa theo sự hướng dẫn của Đức Thánh Linh. 오늘 말씀을 Đức Thánh Linh sử dụng lời Chúa nặng nề. 오늘 창세기 17장 1절 말씀을 다시 여러분들께 읽어드리겠습니다. 아브라함의 99세 때 여호와께서 아브라함에게 나타나서 그에게 이르시되 나는 전능한 하나님이라 너는 내 앞에서 행하여 완전하라. Khi Abraham được 99 tuổi, Đức Giê-hô-va nhìn đến với ông bà phán ta là Đức Chúa Trời toàn năng, con hãy bước đi trước mặt ta và sống thật trọn vẹn. 오늘 이 본문의 말씀의 선포는 우리가 하나님 안에서 가질 수 있는 소망, 비전을 보여주고 있습니다. Lời tuyên bố ngày hôm nay là chính lời sự hy vọng và ước mơ của chúng ta trong Chúa vào năm mới. 제 기억에 이 본문의 말씀은 사도행전 1장 말씀과 이 본문의 말씀은 제가 수없이 말씀 초청 갈 때 증거한 그런 말씀과 말씀입니다. Lời Chúa ngày hôm nay giống như toàn bộ một các sứ đồ và ông thường xuyên sử dụng lời kinh thánh này. 왜냐하면 이 하나님의 약속의 소망과 비전이 우리 한 사람 한 사람도 가지는 그러한 소원이 제 속에 소원이 있기 때문입니다. Vì lời này là rất là quan trọng vì có ước mơ và sự hy vọng của chúng ta trong Chúa. 그리고 이 아브라함 가운데 임한 이 약속은 하나님께서 우리 한 사람 한 사람 이곳에 계신 우리 한 사람 한 사람을 통하여서 하나님께서 어떤 모든 수단을 다해서 그것을 수행할 수 있는 분임을 나타내기 때문입니다. Câu một có lời hứa của Chúa đối với chúng ta trong lời này. 이는 하나님의 약속이라는 바로 하나님의 소망과 비전을 잘 보여주고 있습니다. Đó là lời hứa của Ngài và là sự hy vọng và ước mơ của Ngài dành cho chúng ta. 바로 이 위대한 하나님의 약속을 우리 가운데 받기 위해서는 바로 우리가 그리스도 안으로 들어가야 합니다. Nếu chúng ta cũng muốn lời hứa của Ngài thực hiện cho chúng ta thì chúng ta cũng phải ở trong Chúa. 제가 앞주에 왔을 때 바로 그런 그리스도 안에 있으면 우리는 새로운 피조물이라고 말씀을 선포하였습니다. Hai tuần trước tôi đã tuyên bố lời Chúa là các bạn ở trong Chúa thì chúng ta sẽ trở nên người mới. 바로 오늘 본문도 마찬가지로 아브라함이 99세 때 나타나서 하나님께서 선포하신 바로 그 말씀입니다. Hôm nay cũng giống như vậy. 바로 고린도후서 1장에 보면 바로 이 하나님의 약속이 없다든지 아멘으로 받으면 역사한다고 선포합니다. Nếu mà chúng ta chấp nhận lời Chúa bằng Amen thì lời Chúa sẽ trở thành thực 다 hiện. 같이 인사해 봅시다. 아멘. Chúng ta cùng nhau trao đổi Amen. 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 아멘이 진짜 중요합니다. Amen là rất là quan trọng. Ví dụ như là vâng theo lời Chúa. 바로 오늘 본문 창세기 17장의 아브라함을 통하여서 이 약속을 좀 더 깊이 살펴보고자 하는 것입니다. Hôm nay chúng ta hãy xem xét lời hứa của Ngài thông qua Abraham trong đoạn 17. 오늘 본문은 아브라함이 99세 때 일어난 이야기입니다. Câu chuyện hôm nay đã xảy ra lúc Abraham 99 tuổi. 아브라함의 99세 때에 여호와께서 아브라함에 나타나서 그에게 이르시되 나는 전능한 하나님이라 너는 내 앞에서 행하여 완전하라. Khi Abraham được 99 tuổi, Đức Giê-hô-va nhìn đến với ông và phán ta là Đức Chúa Trời toàn năng, con hãy bước đi trước mặt ta và sống thật trọn vẹn. 여러분들은 아브라함이 창세기 12장을 통하여서 받은 그 약속의 말씀을 기억할 겁니다. Các bạn biết sự kêu gọi của Đức Chúa Trời đối với Abraham thế nào đoạn 12. 그때 아브라함의 나이가 75세였습니다. Đoạn 12 thì Abraham là 75 tuổi. 바로 하나님께서 아브라함을 창세기 12장을 통하여서 믿음의 조상으로 불러주셨습니다. Trong đoạn 12 sang thế ký, Đức Chúa Trời đã kêu gọi ông là tổ tiên đức tin của mọi dân tộc. 하나님이 아브라함을 75세 때 부를 때 실제적으로
한 상속자도 없었습니다. Nhưng lúc đó Abraham 70 năm tuổi nhưng chưa có một con cái nào cả. 바로 상속을 아들이 없음에도 불구하고 믿음의 조상이 될 것이라고 하나님께서 약속으로 불러 주셨습니다. Dù ông chưa có con nào cả nhưng Đức Chúa Trời đã kêu gọi ông là tổ phụ đức tin trong sự hy vọng. 바로 그 상황에서 아브라함을 믿음의 조상으로 부른 것은 하나님의 놀라운 축복이었습니다. Lúc đó sự kêu gọi của Chúa là một tấm chúc phúc. 그리고 오늘 본문의 말씀은 아브라함이 99세 때 하나님께서 나타난 그 이야기를 말하고 있습니다. Đoạn hôm nay là nội dung về Abraham lúc phải 99 tuổi. 한 몇 년이 지났습니까? Bao nhiêu năm trôi qua? 많은 시간이 지났겠죠. 10 năm đúng không? 그리고 그때도 하나님께서는 앞에 다시 좀 하나님께서 오늘 본문이 되기 전에 실제적으로 85세 때 어떤 일이 있었는가를 좀 설명해야 합니다. Trước khi đoạn hôm nay có việc gì xảy ra, tôi sẽ giải thích một chút nữa. 아브라함은 하나님께서 75세 때 부르시고 85세 때가 되었을 때까지 아들을 계속 기다렸습니다. Lúc 70 năm tuổi thì Chúa kêu gọi ông Abraham để trở thành một tổ phụ đức tin. 하나님께서 아브라함을 믿음의 조상으로 불렀지만은 그는 10년이 지나도 아들이 생기지 않았습니다. Ông cứ chờ đợi lời hứa của Chúa được thực hiện nhưng 10 năm trôi qua nhưng chưa có con cái. 결혼했을 때 그리고 그 고대 건동을 생각했을 때 그 아들이 아주 중요한 그런 문화 속에서 살았던 시대에 아브라함이 살았던 이야기와 배경이 있습니다. Thời điểm đó là con trai rất là quan trọng. 그래서 아브라함이 10년이 지나도 상속자가 그리고 믿음의 조상이라는 그 약속 가운데 상속자를 기다렸지만은 생기지 않은 것을 그 상황 가운데 여러분들의 그 아브라함의 상황을 이해할 수가 있을 것입니다. Văn hóa là con trai rất là quan trọng nhưng chờ đợi 10 năm nhưng chưa có con trai mà dù có lời hứa của Chúa thì tâm trạng của Abraham thế nào? 그래서 이런 상황에서 아브라함은 어떻게 해야 하는가를 우리는 상상할 수 있습니다. Trong lúc hoàn cảnh thế này thì ông sẽ làm gì? 아브라함이 10년을 기다린 것도 굉장히 참을성이 있었던 것임을 우리가 상상할 수 있거든요. Abraham chờ đợi hơn 10 năm cũng tốt. 그리고 10년이 지났을 때 그는 인간적으로 다른 방법을 찾으려고 노력하였습니다. 10 năm đã trôi qua nên bây giờ ông mới bắt đầu tìm cách con người. 바로 그것이 여러분들이 잘 아는 하갈을 통하여서 아들을 이스마엘을 가진 것입니다. Đó là câu chuyện về cô Hagar. 그렇지만 하나님은 이스마엘을 믿음의 상속자로 인정하지 않았습니다. Không qua cô Hagar là cô của người thứ hai của Abraham. Abraham được một con trai tên là Ismael nhưng đó không phải là con trai của lời hứa của Chúa. 그리고 그 10년이 지난 이후에 오늘 그리고 99세 때 10년 이상의 세월이 나타난 아브라함의 삶에 대한 이야기는 전혀 성경에 나타나지 않고 있습니다. Từ lúc đó đến ngày hôm nay khoảng hơn 15 năm. 이를 Không 통하여서 có nội dung về cuộc sống của ông trong 15 năm. 아브라함 사이의 어떤 커뮤니케이션도 이루어지지 않았음을 보여주거든요. Theo Kinh Thánh, 만남이 thời gian đó 잠시만. Theo Kinh Thánh trong thời gian đó không có giao lưu với Chúa và Abraham. 어떤 의사소통도 없었고 하나님의 계시도 나타나지 않고 있습니다. Theo Kinh Thánh trong 15 năm đó không có lời phán của Ngài đối với ông. 그렇지만 이러한 시기에 우리는 하나님은 숨죽이시고 계시는 그러한 하나님을 우리는 볼 수 있어야 합니다. Trong đó chúng ta cảm thấy và chúng ta phải biết là Ngài cứ chờ đợi Abraham cách im lặng. 나타나지 않은 하나님 그러한 시간의 간격에서 우리가 알 수 있는 그 부분은 창세기 17장 1절을 통하여서 우리가 알 수가 있습니다. Trong 15 năm, Abraham không thể nghe lời phán của Chúa, nhưng hôm nay 15 năm trôi qua rồi. Đoạn 17 câu 1 là
lời nói đầu tiên của Chúa cho ông ấy. 창세기 17장 1절에 나타난 하나님을 통하여서 아브라함이 어떻게 살았는지 우리는 상상할 수 있습니다. Thông qua luật câu 17, đoạn 17 câu 1 chúng ta nên biết được cuộc sống của ông Abraham đã thế nào. 하나님께서 이 99세 때 아브라함에게 나타나서 17장 1절에서 내 앞에 행하여 완전하고 흠없으라는 말씀을 선포하고 있습니다. Chúa nói gì? Chúa nói là hãy thật trọn vẹn trước mặt ta. ý nghĩa gì? 여기서 하나님은 아브라함의 불신을 지적하시고 그리고 하나님은 하나님이 자신은 전능한 하나님이라고 말씀하고 있습니다. ý nghĩa là Abraham chưa trọn vẹn, chưa có đức tin thật. 바로 나는 전능한 하나님이라 Almighty God이거든요. Chúa cũng thêm nữa là nói thêm nữa là ta là tướng toàn năng. 히브리로 엘샤다이 하나님 됩니다. Bằng theo tiếng Hebrew thì El Shaddai, El là Đức Chúa Trời, Shaddai là toàn năng. 아브라함은 여태까지 하나님이 자신의 이러한 상황들을 바꿀 수 없다고 생각하였습니다. Ông được kêu gọi Đức Chúa Trời lúc 75 tuổi, hiện tại là 99 tuổi nên ông nghĩ là Đức Chúa Trời của tôi. 아브라함은 하나님이 더 이상 그의 삶에 관심이 없다고 생각하였습니다. Ông nghĩ là Đức Chúa Trời không quan tâm đến mình nữa. 바로 여러분들도 하나님과 교제할 때 1년, 2년 침묵하시는 하나님을 바라볼 때 불신이 생기게 됩니다. Nếu các bạn mà không thể nghe lời phán của Chúa lâu rồi thì các bạn nghĩ thế nào? 그런데 아브라함이 95세 때에 나타났을 때 어떤 상황인지 여러분들은 짐작이 될 겁니다. Và bây giờ các bạn có thể đoán tình huống của Abraham và tâm trạng của Abraham thế nào? 아브라함은 그 자신이 하나님을 볼 수 없었기 때문에 자신이 자신의 상황을 바꿔야 된다는 인간적인 생각을 하였습니다. Mười mấy năm ông không thể được gặp Chúa, ông không thể nghe lời Chúa nên ông bắt đầu tìm cách con người. 그런 불신을 통하여서 사라의 종인 하가를 통하여서 이스마엘을 얻었습니다. Nên ông không thể cho đời nữa nên ông mới lấy người vợ thứ hai và sinh một con trai bằng cách con người. 하나님은 이스마엘을 인정하지 않았습니다. Nhưng mà con trai đó không phải là theo lời hứa của Chúa. 아브라함의 나이 90세 때 하나님께서 나타나셨습니다. Bây giờ ông trở nên 99 tuổi. 99세라는 Chúa hiện 나이는 hiện. 인간적으로 아무 소망이 없습니다. Một ông già 99 tuổi là có ý nghĩa gì? Không có hy vọng sinh con nữa. 그렇지만은 하나님의 관점은 우리와 생각하는 그런 관점과 다릅니다. Trước mặt con người thì không có hy vọng sinh con nữa nhưng trước mặt Chúa thì khác. 여러분들이 성경을 보면 그리고 신앙생활을 하면 희망이 없을 때가 하나님이 개입하실 때임을 간섭하실 때임을 보게 됩니다. Khi nào mà không còn các con người nữa, khi nào mà không còn hết hy vọng nữa thì đó là thời điểm Đức Chúa Trời mới bắt đầu hoạt động. 바로 우리의 관점으로 소망과 희망이 없을 때 바로 하나님의 기적이 일어날 때입니다. Khi nào mà không còn hy vọng nào cả nữa, lúc đó là 바로 thời điểm phép lạ của Chúa xảy ra. 아브라함의 나이 99세 때에 여호와께서 아브라함 나타나서 그에게 이르시되 나는 전능한 하나님이라 너는 내 앞에서 행하여 완전하라. Khi Abraham trở nên 99 tuổi thì Đức Chúa Trời đến với Abraham và nói là hãy thật trọn vẹn, ta là đấng toàn năng. 전지전능하신 하나님은 불가능이 없습니다. Đối với Đức Chúa Trời là đấng toàn năng thì không có một việc nào bất khả năng. 바로 이러한 은혜롭고 사랑스러운 그리고 이 전능한 하나님을 우리는 볼 수 있어야 합니다. Đức Chúa Trời là đấng nhân từ, đấng tình yêu thương. 아브라함이 결점으로 그리고 이 불신으로 가득한 자였지만은 하나님께서 그 가운데 나타나서 소망을 보여주셨습니다. Abraham là một người không có đức tin. Abraham là có nhiều khuyết điểm nhưng Đức Chúa Trời cứ nhìn thấy, cứ tập trung, cứ chờ đợi ông.
아브라함의 나이 99세 때에 나타난 이 하나님의 i름은 바로 엘샤다이의 하나님입니다. Đức Chúa Trời có tên là El Shaddai mà khi ông Abraham được gặp Chúa lúc 99 tuổi. 이 전지전능하신 하나님이 바로 우리 한 사람 한 사람 가운데 이 절망적인 이 세상 가운데 우리 살아가잖아요. 바로 그러한 상황 가운데 나타나는 그런 은혜 있기를 간절하게 소원합니다. Chúc các bạn được gặp Chúa là đấng toàn năng El Shaddai. 아멘. Amen. 아멘. Amen. 2절을 다 같이 큰 소리를 한번 Chúng ta 해봅시다. đọc câu 2 một lần nữa. 내가 내 언약을 나와 너 사이에 세워 너로 심히 번성케 하리라 하시니 Ta sẽ lập giao ước cùng người làm cho dòng dõi thêm nhiều quá bội. 다시 한번 읽어볼까요? Chúng ta đọc một lần nữa. 내가 내 언약을 너와 나와 너 사이에 세워 너 심히 번성케 하리라 하시니 Amen. 하나님께서 여러분들의 인생을 번성케 하시겠다고 선포하십니다. Chúa tuyên bố Chúa sẽ chúc phúc dòng dõi các con gia tăng gấp bội như câu 2. 아멘. 아멘. 아까 제가 탄영제의 테스티머니를 잘 들었습니다. Tôi đã nghe làm chứng của em Thành. 지금 탄영제는 지금 믿음의 생활인 지 얼마 정도입니까? Em Thành đã tin Chúa đã bao lâu? Dạ, em biết Chúa thì rất là lâu rồi, nhưng mà khi em tiếp nhận Chúa thì khoảng được 7 năm ạ. 7 năm? 7 năm, 8 năm. 7, 8년 정도 7, 됐습니다. 8년 됐습니다. 감사합니다. 그러니까 전도를 하게 되잖아요. 7, 8년이면 짧은 시간이 아니거든요. 그럼 이제 이 복음이 얼마나 귀한가를 알기 때문에 이제 전도를 하게 됩니다. Mà những người biết tin lành vi báo thế nào mới có thể truyền đạo cho người khác. 여러분들이 전도할 때 여러분들의 상황들, 현실들을 보면 전도가 안 되거든요. Khi nhìn thấy hoàn cảnh của mình thì không thể nào truyền đạo cho người khác. 여러분들이 전도할 때 다른 사람 별 관심이 없습니다. Khi chúng ta truyền đạo cho người khác thì người ta không quan tâm đến cuộc sống của mình. 바로 그러한 때 전도할 때 하나님께서 역사하세요. 아멘. Khi chúng ta truyền đạo cho người ta, 바로 Đức Thánh Linh 이것이 hoạt động chứ không phải chúng ta. 바로 예로 아브라함이 주신 그 번성이 우리 가운데 임하는 그 약속의 선포이고 축복입니다. Lúc đó Abraham không có một con cây nào cả, nhưng Abraham được Chúa tuyên bố là Abraham sẽ trở thành tổ phụ đức tin cho mỗi dân tộc. 바로 같이 우리 한번 선포해 봅시다. 심히 번성케 하리라. Chúng ta cùng nhau đọc câu 2 một lần nữa. Ta sẽ lập giao ước cùng người, làm cho dòng dõi ngươi thêm nhiều quá bội. 아멘. Amen. 이 구절은 여러분들이 안 보고서도 마음 가운데 새기고 그리고 매일 선포해야 됩니다. Các bạn cứ học thuộc lòng câu thứ 2 và cứ tuyên bố bằng mỗi miệng của chúng các bạn. 아멘. Amen. 우리 동양 이쪽 문화에서는 이런 자신의 축복을 자기 자신에게 드러내는 그런 축복을 잘하지 않거든요. Theo văn hóa phương Đông thì chúc phúc cho mình thì rất là cố thành. 이것이 이 동양 거의 대부분의 동양 컬처 문화가 좀 그렇습니다. Đó là văn hóa 그런데 phương Đông. 서구를 보면 그리고 아프리카를 보면 달라요. Nhưng mà ở văn hóa phương Tây và văn hóa châu Phi thì khác. 이 사람들은 아주 긍정적입니다. Họ luôn luôn tích cực và 이 베트남 문화도 비슷하다 생각되거든요. văn hóa về Việt Nam thì thế nào? 여러분들이 많이 알고 있어도 남에게 잘 드러내지 않습니다. và 뭐지? 베트남 문화가? 아니면 한국 문화가? 많이 알아도 베트남이나 한국이랑 비슷할 거예요. Ở văn hóa Hàn Quốc thì nếu mà chúng ta muốn biết nhiều thì luôn luôn khiêm nhường, không muốn bày tỏ người ta, không muốn khoe khoang trước mặt người ta. 맞죠, 그죠? văn hóa Việt Nam cũng như vậy hay không? 아주 비슷합니다. 아주 비슷합니다. 그런데 남아공 가면 그리고 유럽 가면 달라요. Nhưng mà châu Phi và phương Tây thì khác. 그런데 특히 서구는 성경적인 마인셋이 돼 있거든요. Phương Tây thì có văn hóa theo Kinh Thánh. 그리고 그 사람 특히 백인들이 축복받는 것들을 많이 봅니다.
nên họ luôn luôn chúc phúc cho nhau và chúc phúc cho mình nên họ được chúc phúc rất nhiều. 그 사람들의 문화는 기독교 바탕으로서 이루어진 문화입니다. Hôm nay thì được xây dựng theo văn hóa Kinh Thánh. 그래서 제가 말한 그 포인트는 이 축복의 말씀이 계속적으로 매일 순순간 여러분 자신에게 선포하는 그리고 자녀들에게 선포하는 그러한 여러분들이 되기를 축원합니다. Tôi muốn nói là các bạn lời chúc phúc ở Kinh Thánh, sử dụng lời chúc phúc ở Kinh Thánh, chúc phúc cho nhau và chúc phúc cho con cái, chúc phúc cho mình mỗi ngày. 아멘. Amen. 그럼 이루어집니다. Vì Chúa nghe, Chúa đáp ứng về lời chúc phúc đó. 아멘. Amen. 바로 이 풍성하면 그리스도 예수께서 주시는 겁니다. Sự Chúa làm cho chúng ta như dạ tràn ngập trong cuộc sống của chúng ta theo lời chúc phúc đó. 이 축복은 예수님께서 십자가에서 다 이루신 그 사랑 가운데서 나오는 영광스러운 축복입니다. Tất cả là sự chúc phúc của Chúa là do sự công việc của Chúa Giêsu trên thập tự giá. 아멘. Amen. 아멘. Amen. 바로 여러분들을 통하여 한 사람을 통하여서 그리고 여러분들의 자녀를 통하여서 심히 번성게 되는 그런 축복이 있습니다. Amen. Các bạn được chúc phúc theo câu 2. 신명기 28장을 꼭 읽어보십시오. Chúc cho một chút xin nhân đi phục truyền luật lệ ký toàn 20. 아멘. 그리고 그 속에는 바로 하나님 축복은 몇 대까지 축복한다고 약속합니까? Trong sách Kinh Thánh đó 1000대까지 chúc phúc 축복한다고. cho người tin Chúa cho đến nay cho đến năm thế hệ 1000. 그리고 thế hệ 1000. 저주는 그 3대 간다고 해요. 그래서 하나님의 축복이 얼마나 큰지를 여러분들이 상상을 해야 됩니다. Nguyền rủa cho người kẻ ác thì cho đến thế hệ 3. Nhưng sự chúc phúc của Chúa cho người tin Chúa thì cho đến thế hệ 1000. Thì sự chúc phúc của Chúa quá lớn hơn sự nguyền rủa. 아멘. 아멘. 그 신명기 28장은 아주 중요한 말씀이거든요. Toàn 율법의 28 그게 우리의 축복에 그리고 저주의 원리를 28장에서 선명하게 아멘. 기록하고 있습니다. Đoạn 28 phục truyền luật lệ ký được ghi chép về sự chúc phúc của Chúa lỗ lăng. 바로 현재 우리가 축복받는 이 축복들 바로 아브라함에게서 기원된 겁니다. Tất cả sự chúc phúc của chúng ta do ai? Do Abraham được chúc phúc của Chúa. 바로 하나님께서 99세 때 아브라함 나타나셔서 바로 선포한 그 축복입니다. Lúc 99 tuổi Abraham được chúc phúc của Chúa. 아멘. Amen. 그리고 이 축복을 하나님께서 선포하실 때 바로 아브라함의 반응이 무엇인지 여러분들이 잘 알아야 됩니다. Chúng ta hãy xem câu 3 thái độ của Abraham khi được chúc phúc của Chúa thế nào. 바로 17장 3절을 한번 봅니다. Chúng ta xem 아브라함이 엎드렸습니다. Abraham bèn sắp mình xuống đất. 아브라함의 반응이 무엇이라고요? Thái độ của Abraham thế nào? 아브라함이 엎드렸습니다. Sắp mình xuống đất. 바로 이것은 여러분들이 말씀 볼 때 쉬운 상황 같지만은 바로 아브라함의 믿음의 행동이었습니다. Thái độ của Abraham là theo đức tin. 이것이 아브라함이 축복받은 비결임을 우리가 기억하셔야 합니다. Thái độ này là cách ông Abraham được chúc phúc của Chúa, sắp mình xuống đất trước lời Chúa. Đó là một phương pháp 바로 được 아브라함이 của Chúa. 엎드렸다는, 바로 인정했다는 거다. 불신을 인정했다는 거거든요. Sắp mình xuống 이것이 đất là gì? 바로 전능한 하나님에 대한 아브라함의 태도였습니다. Abraham đã quỳ sắp và xuống đất. Đó là thái độ của ông trước mặt Ngài là đứng toàn năng. 그의 자신의 상황에 대해서 변명할 수 있었지만은 그는 변명하지 않았습니다. Khi nghe Chúa phán thì ông không điền mình nào cả. 바로 엎드렸다는 것은 인정했다는 것이죠. Chúa nói là con hãy cần đền thì ông ấy không điền mình, chỉ sắp mình xuống đất thôi. 바로 그는 자신의 이 상황 가운데 불신의 삶을 하나님께 인정한 겁니다. Ông thú nhận không có đức tin, chưa trọn vẹn trước mặt Chúa. 우리가 구원받기 위해서는 우리를 인정해야 되거든요. Trước khi được cứu rồi,
chúng ta phải ăn năn tội lỗi của mình. 바로 이것이 우리 하나님 앞에서 바로 이 고백하는 것이잖아요. Thú nhận tội lỗi là rất là quan trọng để được cứu rỗi. 죄의 고백이고 그리고 우리 신앙의 고백의 표현입니다. Thú nhận tội lỗi và xác nhận đức tin của chúng ta đối với Chúa. 아브라함은 하나님 앞에서 바르게 살지 못한 자신을 바로 그러한 잘못된 삶을 인정하였습니다. Ông thú nhận đời sống của mình chưa tròn vẹn trước mặt Chúa bằng cách xác mình xuống đất. 바로 아브라함이 엎드린 것은 그가 회개하고 순종하는 마음으로 하나님께 다시 향하겠다는 맹세입니다. Ông ấy đã ăn năn và đã hứa với Ngài là sẽ vâng theo lời Chúa bằng cách xác mình xuống đất. 바로 이러한 맹세를 그 하나님 앞에 향했다는 다짐을 하였을 때 하나님은 바로 17장 4절에서 7절의 약속의 말씀을 새롭게 해 주셨습니다. Khi ông ấy thú nhận tội lỗi của mình và xác mình xuống đất thì Chúa phán câu 4 đến 7. 오늘 17장 이 약속의 말씀은 창세기 12장 약속의 말씀과 거의 일맥상통한 그 말씀입니다. Lời hứa của Chúa trong đoạn 17 giống như lời hứa của Chúa trong đoạn 12. 이 약속의 말씀, 이 축복의 말씀이 아브라함이 되게 한 그 말씀입니다. Hôm nay Abraham trở nên Abraham. 바로 아브라함이라고 사라를 사라라고 부르는 그 하나님의 선포가 이 속에 있잖아요. Hôm nay cô Sarah cũng trở nên Sarah. 바로 99세 때 아브라함 99세 때 나는 하나님을 만날 때 이 하나님을 발견할 때 우리 가운데 소망이 있고 우리 가운데 희망이 있게 되는 것입니다. Khi chúng ta được gặp Chúa như Abraham được gặp Chúa lúc 99 tuổi thì lúc đó chúng con cũng được hy vọng, có hy vọng. 바로 아브라함이 99세 때 하나님께서 나타나셔서 아브라함에게 도전하셨습니다. Chúa hiền nhìn với ông Abraham lúc 99 tuổi và 바로 Chúa 엘샤다이 thách thức 하나님께서 đức tin của ông ấy. 바로 너는 완전하게 행하라고 도전하셨습니다. Chúa chỉ một câu thôi, ta là El Shaddai đấng toàn năng, con hãy thật trọn vẹn. 그리고 아브라함은 하나님 앞에 엎드렸습니다. Lúc đó Abraham đã đáp ứng thế nào? Liền quỳ sấp mặt xuống đất. 바로 이 도전이 여러분들 가운데 동일하게 선포되고 있습니다. Thái độ này cũng rất quan trọng đối với các bạn chúng ta. 바로 이러한 도전에 여러분들은 어떻게 행동하시겠습니까? Khi nào các bạn được nghe Chúa phán, con hãy trọn vẹn thì các bạn đáp ứng thế nào? 여러분들은 모두가 이 하나님의 약속으로 나아가시기를 축복드립니다. Chúc cho mỗi người cũng được đáp ứng giống như Abraham. 그런데 어떤 분들은 이러한 소망과 희망이 하나님 가운데서 도리어 절망하고 주저앉는 사람들이 너무나 많습니다. Nhưng mà một số người có cảm thấy tuyệt vọng và lo lắng dù Chúa là toàn năng. 왜 그렇습니까? Tại sao? 믿음입니다. Vì chưa có đôi mắt đức tin. 여러분들은 믿음에 대해서 많이 생각하고 있습니까? Các bạn có biết là đức tin là gì? 믿음이 무엇입니까? Đức tin là gì? 믿음은 우리 히브리스 11장 1절에 너무나 잘 나타나 있거든요. Tự sách Hebrew đoạn 11 câu 1 nói là 베트남 성경은 잘 모르겠는데 항상 우리나라 성경 번역에 너무나 많은 문제가 있다는 표현이 좀 이상하고 성경은 완전합니다. 그런데 번역본은 완벽하지 못. 특히 한글 성경은 너무 오류가 많습니다. 오류 표현보다는 이해가 잘 되지 않는 부분이 너무나 많아요. vì Kinh Thánh thì được phiên dịch nên ý nghĩa khác một chút với tin Hebrew. 히브리서 11장 1절도 마찬가지입니다. Sách Hebrew đoạn 11 câu 1 nói là 믿음은 뜻 간단히 있나? 설명드리면 우리가 바라는 것들의 실상이라고 했습니다. đức tin là sự biết chắc vững vàng 그리고 của những điều mình đang trông mong, 보이지 않는 것들이 증거로 옵니다. là bằng cớ của những điều mình chẳng xem thấy. 아브라함이 축복할 때, 그리고 약속을 선포할 때 아브라함이 믿었습니다. Khi mà ông được Chúa phán con sẽ trở thành tổ phụ của một dân tộc thì Abraham không thể nhìn thấy kết quả đó nhưng Abraham tin 전지전능하신 하나님을 믿었습니다. vì Chúa là toàn năng. 바로 그것이 아브라함의
소망의 눈이죠. 아브라함의 믿음의 눈입니다. Không thể nhìn thấy kết quả lỗ lăng bằng đôi mắt chúng ta, nhưng có thể tin lời Chúa, đó là đôi mắt đức tin. 아브라함이 그의 인생을 통하여서 자녀를 몇 명을 낳았습니까? Abraham sinh bao nhiêu con? 현재 여러분들이 기억하고 있는 사람들은 아마 두 사람밖에 안 될 거예요. Con hai con đúng không? 이스마엘이죠. Ismael, Isaac. 그렇죠. 그런데 하나님은 이 당시에 아브라함은 이때 그는 믿음의 눈을 가지고 하나님께서 이루실 그 소망을 보았다는 것이 믿음입니다. Lúc 99 tuổi không có con nào cả, nhưng Chúa phán là con là tổ phụ mỗi dân tộc, nhưng tất cả Abraham không thể nhìn thấy kết quả đó, nhưng vẫn cứ 바로 tiếp tục tin. 우리 한 사람 한 사람이 아브라함의 믿음의 자녀들입니다. Chúng ta đều là con cái của Abraham theo đức tin. 바로 아브라함은 보이지 않는 것들을 믿었고 그리고 그 하나님을 믿었던 것입니다. Chúng ta cũng là con cái của Abraham theo đức tin của Abraham. 바로 이것이 믿음입니다. Đó là đức tin thật. 아멘. Amen. 현재 여러분들은 눈에 보이는 게 없는 바로 그것을 보는 것이 바로 믿음이라고 여러분들은 이해하기 바랍니다. Chúng ta không thể nhìn thấy kết quả đức tin của chúng ta. Amen. Nhưng chúng ta tin, đó là đức tin thật. 결론입니다. Cuối cùng, 바로 당신은 여러분들은 바로 이러한 절망적인 인생 가운데서 상황에서 어떤 희망과 비전을 가지고 있습니까? các bạn có sự hy vọng hay là ước mơ dù đang nằm trong hoàn cảnh tuyệt vọng hay không? 바로 99세 때에 나타난 아브라함이 나타난 그 하나님을 바라보기를 기도드립니다. Chúc cho các bạn hãy nhớ lại ông Abraham lúc 99 tuổi được gặp Chúa trực tiếp. 바로 이때가 바로 지금 우리가 은혜를 받을 때이고 그리고 바로 구원의 때라고 고린도후서 6장에 선포하고 있습니다. Sách Cô-rin-tô nhì đoạn 6 nói là thời điểm cực khổ, thời điểm tuyệt vọng là thời điểm ân điển lớn lao nhất. 절망적이고 힘든 그 순간에 바로 우리가 하나님의 임재를 축복을 바라는 그런 믿음이 있어야 합니다. Lúc tuyệt vọng, hết sức hy vọng, đó là chính thời điểm được ân phúc lớn lao của Chúa. 우리가 필사적이고 끈질기게 하나님을 부를 때 하나님의 초자연적 능력의 증인이 우리가 될 수가 있습니다. Khi chúng ta cứ kêu cầu Ngài, kêu cầu Chúa thì có thể được quyền năng của Chúa kinh nghiệm. 하나님의 우리의 기적을 우리가 체험할 수가 있습니다. Lúc đó chúng ta được kinh nghiệm phép lạ của Chúa. 그리고 우리가 영적인 변화를 경험할 수가 있습니다. Lúc đó chúng ta được gặp sự thay đổi thuộc linh của chúng ta. 이제 우리가 영적이고 충실한 사람으로 변화되어서 하나님께 영광 돌리는 그런 인생으로 세워지기를 축원드립니다. Chúc phúc cho mỗi người hãy bước lên Chúa để Chúa làm cho mỗi người được thay đổi, người thuộc linh và người trung tín để được vinh quang của Chúa bày tỏ thông qua cuộc sống của chúng ta. Các bạn, chúng 이 ta 시간 성령님께서 이 시간 여기에 역사하고 계십니다. hiện nay tại đây tất cả mình cũng đang ở đây, tất cả mình cũng đang nhìn thấy, tất cả mình cũng đang xem nghe. 아멘. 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 아멘이 중요하다는 여러분 이제 인정하시겠죠? 아멘. 아무리 약속이 성경에는 약속으로 진짜 약속으로 이 온통 약속밖에 없잖아요. 그런데 그 약속이 아멘하지 않으면 여러분들이 아멘으로 받아들이지 않으면 그 약속은 그냥 글자에 불과한 거예요. Kinh Thánh có tên là gì? Cú ước, tân ước, tức là Kinh Thánh là sắc lời hứa của Ngài. Nên khi lời Chúa tuyên bố thì các bạn hãy trả lời Amen. Yêu là sẽ lấy sự祝phúc của Chúa cho tôi. 우리 창세기 아멘. 17장 1절 말씀을 다시 한번 Chúng ta 읽어보겠습니다. hãy đọc câu một lần nữa. 여러분들은 베트남어로 큰 소리를 한번 Chúng ta cùng 읽어봅시다. nhau đọc câu nhé. 시작. Khi 아브라함의 99세 때에 여호와께서 아브라함에게 나타나서 그에게 이르시되 나는 전능한 하나님이라
trời toàn năng, ngươi hãy đi ở trước mặt ta là một đội trọn vẹn. Amen. Amen. 기도합시다. Chúng ta cùng nhau cầu nguyện. 여러분들이 기도할 때, 눈 감으실 때 성령님께서 어떻게 역사하는지 한번 인지하시기를 바랍니다. Khi chúng ta nhắm mắt thì đó là thời điểm Đức Thánh Linh hoạt động. 너무 느낌을 강조하면 안 되지만은 그런데 그 느낌을 영어에서 좀 클리어하거든요. 한글에서는 좀 약간 그 느낌이 나지는 않아요. 그래서 하는 그 성령님께서는 실제 우리가 영을 가진 존재이기 때문에 그것을 감지를 할 수가 있습니다. Chúng ta là con người có linh nên chúng ta cũng cảm thấy sự hoạt động của Đức Thánh Linh. 성령님은 여러분들의 마음을 통하여서 알게 하십니다. Đức Thánh Linh làm cho biết 이해하시거든요. tâm trạng của chúng ta thế nào. 기도합시다. Chúng ta cùng nhau cầu nguyện. 그 눈을 감을 때 여러분들의 육의 눈이 감아집니다. 그러면 영의 눈이 떠여지는 순간이에요. Xin Chúa làm cho chúng ta nhắm mắt thể xác và mở mắt thuộc linh của 바로 chúng ta. 그리스도 안에서 성령님 안에서 우리는 새로운 피조물입니다. Trong Chúa chúng ta là người cho nên mới. 바로 이때가 구원의 때이고 은혜의 때입니다. Thời điểm cực khổ, thời điểm tuyệt vọng là thời điểm thật là lớn lao nhất. 하나님께서 99세 때 아브라함에 나타나셔서 선포하셨습니다. Lúc 99 tuổi, ông lần được gặp Chúa và phán, 나는 전지전능한 하나님이다. Chúa phán là ta là tướng toàn năng. 바로 이 하나님이 이 시간 우리 가운데 임하여 주시기를 소원합니다. Xin Chúa hiện diện tại đây để bây giờ. 성령님께서 이 하나님을 그리고 예수님을 영광 가운데 드러내십니다. Xin Chúa mở chúng ta nhìn thấy Đức Thánh Linh bằng Chúa Giêsu. 이 성령님께서 여러분들 마음 가운데 역사하십니다. Đức Thánh Linh sẽ hoạt động trong lòng chúng ta. 말씀하세요. Đức Thánh Linh muốn nói với chúng ta. 지금 역사하고 계십니다. Đức Thánh Linh đang hoạt động. Đức Thánh Linh nói. 성령님께서 무엇을 말씀하시는지 귀 기울이 영적인 귀로 영적인 눈으로 들으시기를 바랍니다. Xin Chúa mở tay của chúng ta có thể lắng nghe Đức Thánh Linh thánh. 바로 하나님께서 오늘 성경 말씀을 통하여서 우리를 번성케 하리라는 약속의 말씀을 선포하여 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã chúc phúc cho chúng ta để dung nhuệ của chúng ta tăng lên 이 gấp bội. 선포는 바로 우리의 구원을 선포하는 것이고 Lời chúc phúc của Chúa là sự cứu rỗi của chúng ta. 이 구원은 성령님께서 우리를 이 땅에서 바로 천국으로 갈 때까지 인도하는 정인의 삶을 사는 약속의 축복도 있고요. Lời chúc phúc của Chúa là lời hứa sẽ hướng dẫn chúng ta cho đến 성령님께서 보증이 되시기 때문에 여러분들의 구원을 의심하여서는 안 됩니다. khi lời Chúa phán thì Đức Thánh Linh là người làm chứng. 걱정할 필요 없습니다. Không nên lo lắng, cô là người làm chứng. 바로 전능하신 하나님께서 약속하신 그 Vì 선포입니다. Chúa là tướng toàn năng đã hứa. 그리고 이 약속은 여러분들의 건강의 약속도 포함됩니다. Lời chúc phúc của Chúa bao gồm sức khỏe của các bạn. 그리고 이 축복 속에 여러분들의 물질의 축복도 포함되어 있습니다. Cũng bao gồm sự chúc phúc cho kinh tế. 바로 이 축복이 바로 아브라함 가운데 그 임한 그 축복이 우리에게도 주어진다고 주님께서 오늘 말씀을 통해서 약속하셨습니다. Sự chúc phúc của Abraham cũng cho đến chúng ta. 할렐루야. 이 약속 가운데 이 약속 가운데 주님 약속 가운데 다 들어가는 그러한 시간 되기를 주님 성령님께서 말씀하시는 듣는 이해하는 그런 시간 되기를 주님 축복합니다. Amen. Chúa chúc phúc cho mỗi người có thể mở mắt, mở tay để nhìn thấy Đức Thánh Linh, để nghe lời Đức Thánh Linh, để viết theo Đức Thánh Linh. 주님 감사합니다. Amen. 예수님의 이름으로 기도드렸습니다. Amen. Cảm ơn Chúa con chúng ta. 아멘. Amen. Amen. Tất cả các ông bà anh chị em cùng nhật ký em trong sự cầu nguyện. Hallelujah, Hallelujah. Kính lạy Đức Chúa Trời toàn năng là Cha của chúng con cảm tạ ơn Ngài. Xin Chúa Ngài hãy cho chúng con
được trọn vẹn và giữ gìn lời của Chúa dạy cho chúng con, và chúng con cầu mong Chúa Ngài hãy đến cùng chúng con để nhắc nhở chúng con được làm sự trọn vẹn trong đường lối của Ngài, và xin Chúa Ngài hãy thương xót chúng con trong năm mới để chúng con được cố gắng giữ gìn những lời lẽ của Ngài đã dạy cho chúng con. Xin Chúa Ngài hãy thương xót mỗi con người của chúng con. Mỗi con người của chúng con đều rất yếu đuối trong những lúc chúng con có những suy nghĩ, có những lời nói, có những hành động gây ra sự tội lỗi. Xin Chúa Ngài hãy thương xót và bỏ qua những tội lỗi của chúng con để chúng con có được quyền ăn năn quay trở về với Ngài, và chúng con thiện ý trong sự cầu nguyện. Xin Chúa Ngài hãy thương xót chúng con. Chúng con cảm tạ ơn Ngài và chúng con thành tâm cầu nguyện trong danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Hallelujah. Con cảm tạ ơn Chúa đã luôn ở bên chúng con và ban phước cho chúng con và sức giàu trên đời sống của mỗi chúng con, để chúng con được mạnh khỏe và bình an bên Chúa, để được nhóm lại và thảo luận tại ngôi nhà của Chúa và học lời của Ngài. Chúng con cho chúng con một cái Tết đoàn viên vui vẻ hạnh phúc bên Chúa. Con cảm tạ Ngài. Thì giờ này đây con có chút tấm lòng được dâng lên Chúa để góp phần vào nhà Chúa được lớn mạnh hơn và được nhiều người biết đến Chúa hơn. Con thành tâm cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu. Amen. Bây giờ chúng ta hãy đứng lên và hát tên chúc. Đầu xuân con xin dâng lên Chúa, làm cho tim biết ơn chân
tràn thương thiên xuân về dâng lời khấn nguyện yêu người yêu Chúa khắp thiên hương muôn vật muôn loài đã đón chờ một mùa xuân mới từ Chúa Cha không còn lo buồn hay thất vọng muôn loài chung sống an bình không còn lo buồn hay thất vọng muôn loài chung sống an bình không còn lo buồn hay thất vọng muôn loài chung sống bình an. Amen. Chúng ta cùng nhau hướng theo bài cầu nguyện chung của Chúa. Lạy Cha chúng con ở trên trời, danh Cha được thánh, nước Cha được đến, ý Cha được nên, ở đất như trời. Xin cho chúng con hôm nay bữa ăn đủ ngày. Xin tha tội cho chúng con như chúng con tha kẻ phạm tội của chúng con. Xin cho để chúng con bị ăn nhỏ, không cứu chúng con khỏi điều ác. Vì nước về, vinh hiển đều thuộc về Cha đời đời. 아멘. 지금은 저 크신 하나님의 이 사랑과 우리를 위하여 죽으신 예수 그리스도의 그 은혜와 성령님의 이 감동 감화하심이 바로 아브라함 99세 그날 나타난 그 엘샤다의 하나님을 만난 우리 한 사람 한 사람 가운데 그리고 자녀 가운데 특별히 처음 온 그 이범진 우리 쌤 가운데 지금부터 영원토록 함께하기를 축원하나이다. 아멘.